Cô gái bất ngờ nhận được tài sản thừa kế 18,7 tỷ từ chú ruột. 87억? Ghi đến An tự hỏi làm thế nào chú cô có thể kiếm được nhiều tiền như vậy chỉ bằng việc bán ống nước. Điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là một người bạn cùng lớp tìm thấy trang web đen của chú cô. Ghi đến An ngay lập tức nhớ ra rằng chuỗi từ tiếng Anh này có vẻ quen thuộc. Cô phát hiện đây là trang web đen bán vũ khí. 농업용품 쇼핑몰은 아마 위장이고 사이트로 들어가는 통로였을 거야. 그래서 이 사이트는 뭐 하는 사이트? Phán đoán đầu tiên, đây có lẽ là một trang web bán vũ khí. 무기? 이런 걸 팔았다고? Chú của cô ấy có kinh doanh vũ khí không? Lúc này website nhận được tin nhắn. Ghi đến An suy nghĩ một lúc rồi quyết định trả lời tin nhắn. Điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là bên kia trả lời chú của cô gái đã chết chưa. Hai người đứng cạnh nhau trong khoảnh khắc, sợ hãi đến mức nhanh chóng tắt máy tính. 미친놈이네 이거 완전. 지안아 이런 거 신경 쓰지 마. 미친놈이야 미친. Vào lúc này, cả hai cảm thấy mình nên gọi cảnh sát. Những giây tiếp theo, chuông cửa đột nhiên vang lên. Ghi đến An từ từ bước ra ngoài kiểm tra. Thật bất ngờ, một người phụ nữ xuất hiện. Cô ấy có vẻ rất quen với chú của cô. 오늘 삼촌이 안 계셔서요. 다음에 다시 오세요. 아, 삼촌이랑 두 번째 더 가겠네요. 말씀 많이 들었어요. 저는 준만씨 도서관 개인 교통카드. 서민혜예요. 근데 준만씨 어디 갔나요? Người phụ nữ cho biết cô là gia sư tiếng Trung. Ban đầu họ đã hẹn nhau học hôm nay, nhưng không thể liên lạc được với chú của Ghi đến An. 준만씨 이렇게 연락 없이 약속 바꿀 사람이 Nhưng trước khi Ghi đến An có thể bình tĩnh lại, điện thoại di động của chú cô lại reo lên. Mới mấy ngày trước cảnh sát đã tới nhà tang lễ. Theo điều tra của cảnh sát, bạn chết vì tự tử, nhưng Ghi đến An thắc mắc tại sao tự sát lại phải cắt cổ. Cảnh sát nói với cô rằng anh ta đã điều tra khả năng xảy ra vụ giết người trước đây, nhưng qua phân tích camera trước cửa nhà người quá cố, cảnh sát Uyên có người khả nghi. Ngoài ra, theo nhận định pháp y, góc của hung khí giết người gây ra vết thương này, đó là một góc độ mà bạn có thể tự làm điều đó. Đó là lý do tại sao cảnh sát kết luận đây là vụ tự sát. Nếu nghi ngờ, Ghi đến An cũng có thể in báo cáo khám nghiệm tử thi. 누가 의견서는 필요 없습니다. Sau đó, cảnh sát yêu cầu Ghi đến An ký tên và nhận thi thể, nhưng Ghi đến An vô tình phát hiện ra ở chân có hình xăm bằng tiếng Anh. 삼촌한테 그런 문신 있었나? Ghi đến An vẫn tò mò về hình xăm của chú. Sau đó chú được hỏa táng. Sau tang lễ, cô gái trở về nhà chú một mình, tình cờ gặp bạn cùng lớp. Bi Yung Bin cũng là bạn thời thơ ấu của cô, cũng là một hacker máy tính. Trước đây anh đã thấy một quảng cáo tuyển dụng của chú Ghi đến An trước đây, vì vậy anh tìm thấy nơi này theo địa chỉ. Nhưng lúc này Ghi đến An nhìn cảnh vật và nhớ người chú cô từ khi cô còn nhỏ, mối quan hệ luôn rất tốt. Chàng trai chu đáo cho cô gái tựa vào vai mình. Sáng sớm hôm sau, Ghi đến An vô tình phát hiện một chiếc điện thoại di động cũ mà chú cô để ở nhà. Sau đó cảnh đầu tiên xảy ra. 대문이 열려 있어서 들어가 봤어요. 잠깐 안에 들어가서 기다리면 안 될까요? Điều tôi thậm chí không mong đợi là một vài máy bay không người lái được trang bị vũ khí đang bay về hướng nhà cô.